There are a few things that I want to say about the sports industry in the US. Okay, although you guys did an excellent job in highlighting the violent nature of the sports over there, but one thing that you need to pay attention is the fact that since they have such a diversity of races and ethnicities, sports is the only arena where people can find themselves united. Okay, so sports can be considered as the national religion là được xem là cái quốc bà của em ấy. I mean, regardless of race and class and gender, people can just sit together and enjoy, say, a match, like a soccer match, or maybe a football match, or maybe some kind of basketball kind of match right there. So, unfortunately, it's been permeated with violence. And the idea of competing and you have to be the winner all the time really puts a terrible strain on the shoulders of especially American men. So you have to grow up and under peer pressure and absolutely the pressure from the society, you have to excel at sports, and if you don't, then you're considered as a loser. And so Don Sabo, có một học giả của em ha, tên là Don Sabo, and he talked about the idea of what we say the pain principle. What does it mean by principle? Principle là gì các bạn? Nguyên tắc. Nguyên tắc hay là nguyên lý hả? So Don Sabo himself was a very kind of short and physically weak, man. But under the pressure of, the peers, he wanted to join the soccer team, in his school. He ended up being injured, and he had to go through a lot of, surgeries, operations, in order to recover. And so he spent the entire of his life writing, about that pain principle, that principle that you have like no pain, no gain. Lúc này các anh thấy đang là nghi nghĩ ở câu gọi là no pain, no gain. Anh không có trải qua những cái nỗi đau thì anh không thể nào đạt được điều mà mình muốn, phải không ạ? But what he's suggesting is that it doesn't have to be like that. Violence doesn't have to be a feature of sportsmanship, right? And it doesn't have to be carried to such an extreme. But unfortunately, it has become sort of like a feature. Since it is an industry, it means that it needs to generate as much money as possible, and people want to make profit. Cảm thấy khi nào đạt được thành kinh tế, thể thao nó không nên là để giải trí hay để luyện tập hay để rèn luyện cái cảm nghĩ là cái sức bền cũng như là cái ý chí cho người ta có thể là cạnh tranh về sau. Mà nó bây giờ là một ngành công nghiệp, em biết rằng là người ta từ việc là bán vé chơi cho đến là vé tham gia vào các câu lạc bộ, hay là các em thấy rằng là cả những cái merchandise bao gồm là tất cả giày, áo, quần, tất cả mọi thứ phải không ạ, để có thể cổ vũ cho cái đội đó. Và ví dụ như các em thấy là cái tiền chuyển nhượng của các câu thủ từ câu lạc bộ này sang câu lạc bộ khác, hay là từ đội của trường này sang trường khác. I mean, it's sort of like huge, right? An enormous amount of money there. Và vì vậy mà các em biết rằng là người ta không thể nào dừng cái việc là violence, bởi vì cái violence đó nó attract, tức là nó cuốn hút cả người xem, đưa người ta đến cái câu lạc bộ và làm cho người ta có cái tinh thần để cho người ta cheer. Bởi vì là khi mà thấy các cái cầu thủ ở trong đội của mình cũng muốn chơi hết mình, có nào là cố gắng là phải thắng hết sức bằng cách là có thể đi ra ngoài đó và có thể punch people into the face and just hurt people. Out there on the court or in the course, it's sort of like a common practice, and you have to do that. You have to do that to keep moving, right? Thì cái đó là một cái điều mà nó gọi là bị phê bình rất là nhiều trong cái nền thể thao của nước Mỹ. Đi kèm với đó là các em thấy rằng là việc sử dụng các chất cấm, doping,
so that you can enhance your performance. And so they have a lot of scandals relating to this, and absolutely not just secluded only to the United States of America. You have other countries as well, but the situation is really really bad in the US, right? um, cái điểm thứ hai cô muốn nhấn mạnh với các em ở đây là lúc này các bạn cũng có nói một tí xíu về cái tình trạng là anorexia and bulimia, là chứng biếng ăn và chứng buông ăn hả. Anorexia là biếng ăn của em ấy, and bulimia are very popular among teenagers and young men and young women in the U.S. Simply because on the one hand, you have the food industry, các em có một cái ngành công nghiệp chế biến ăn, và ở đấy là tôi đang nói đến năm các em nhé, fast food. Basically sending out the message that you need to eat, and it is an indication of wealth. Và trong sách của các em, trong tài liệu của các em đấy, thì nó nói rằng là cái việc mà người ta ăn uống á, thì nó là các em đợi cô tí xíu thì cô lấy cái sạc đấy thế. Basically, they say that eating a lot is cultural and social as well as psychological. Là việc mà người ta ăn, các em thấy không ạ, khi mà mang cái yếu tố là thứ nhất là vừa là văn hóa, thứ hai là vừa là yếu tố về xã hội, và vừa là cái yếu tố về là tâm lý, right? So what it means is that since America, or you say the U.S. is considered as the land of plenty, như vậy là một đất nước mà nó trù phú phải không nào? Which means that you need to eat more. Okay, đi giàu thì phải ăn nhiều. Okay, another factor is the love of fast food. Cái này là cái yếu tố về chúng ta gọi là xã hội này. Nhưng mà lúc nãy là cả yếu tố về này, cô đang phân tích là yếu tố về xã hội đó các em thấy, tức là vì nó là cái land of plenty and then the love for fast food, and so they are really into things that are convenient and also very very fast. Okay, and finally you have the idea of very fast kind of lifestyle, very busy lifestyle, and so they don't have a lot of time to prepare like a proper meal, because when you cook, and I think that a lot of you here do a lot of cooking at home, that the preparation for that, from going to buy the grocery to washing and chopping and then cooking, and then you eat and then you clean the table, things like that. It takes like almost forever for a woman to carry these activities out. So all of those things, really have an effect on the weight of the American people. However, on the other hand, you see this kind of very unrealistic beauty standard. Em thấy đang là một cái chuẩn mực mà nó hầu như là không thể nào gọi là không hoàn toàn thực tế. Em bị cái con Barbie rồi chứ hả? Có búp bê Barbie không? Lớp mình có ai có búp bê Barbie ở trong nhà không? Barbie doll? Dạ có cô. Ok, Ngân Thảo mô tả cho cô cái bạn Barbie doll hỏi xem nào. How does she look? Barbie là như thế nào? Dạ lovely. Okay. Is she tall? Is she tall? Cao không? Yes. And is she Thin. And thin? Okay, yeah, that's what I was about to ask. Okay, tall and thin. But what about her boobs? Như vậy nó cao phải không nào? Nó gầy. Nhưng mà sao? Chân thì phải dài phải không nào? Giá thì thường là giá trắng, búp bê Barbie thường giá trắng, sau thì nó có một số các cái con búp bê nó cái màu nó khác. Nhưng mà gì là các bạn?
Mà khinh thể của nó như thế nào? Các cô không cần phải nói tiếp nữa hết. It's almost like unattainable. So, if you want to be considered as beautiful or, sexy or có nghĩa là gợi cảm hay không hay là xinh đẹp thì sẽ phải đúng theo cái chuẩn mực như vậy. Mà trong khi bên này thì các em thấy rằng là cái yếu tố về ăn uống, cái portion tức là khẩu phần ăn của người Mỹ rất là lớn, thì nó tạo ra một cái việc đó là người ta bắt đầu bị cái chứng gọi là rối loạn ăn uống. You have like, eating disorder. Và lúc này các bạn đưa ra hai cái chứng đó là chứng coi như là biếng ăn và chứng cuồng ăn. Các bạn biết là anorexia là có người là họ có tí các bạn nhé, cao 1m7, 1m8 mà nặng đôi khi là có 45 kg thôi, mà họ nhìn vào trong gương họ vẫn thấy là mình mập. Okay, so it's sort of like a psychological pathology actually, right? Như vậy cô chỉ add thêm cho các bạn một số các thông tin như thế. Về cái lớp học của chúng ta thì là vừa rồi đấy thì cô có nói các em là có thể là thi on-site, nhưng mà bây giờ với tình hình dịch như thế này thì là chúng ta phải chuyển qua là thi online các em ấy, là thi coi như là trên mạng trực tuyến. Thì cô sẽ làm một việc đó là cô sẽ ôn tập cho các em. Tuy nhiên để mà ôn tập thì chúng ta sẽ cần một việc đó là các em tuần sau thì các em sẽ có một cái tuần chúng ta gọi là tự học. Các em sẽ đọc lại cái tài liệu mà chúng ta có ở đó, và xong tuần sau nữa là cô sẽ gặp lại các em. Tuần sau thì các em cũng check cho cô cái điểm của trên bài ai mà thiếu điểm thì bảo là cô giúp cho cô hết. Thì là tuần sau nữa chúng ta sẽ ôn tập và cô sẽ hướng dẫn cho các em kỹ các cái về cái format đề thi cũng như là mọi thứ để cho các em rõ ràng hơn. Bây giờ các em có câu hỏi thắc mắc gì không? Any questions or comments? Okay, yeah. Các em rất là giỏi hay cô hoan hô cái tinh thần là học tập của các em. Thực ra là lớp mình đa phần khi nào cũng đông đủ, có thể khi nào cũng có 6 mấy bạn ở đây, là vì có một số bạn chuyển sang nhóm bên kia gần như là các bạn đi học đều đầy đủ cả và dễ rất là sớm hả, rất là dễ thương. Thì chịu khó hết, còn thêm một vài buổi nữa thôi. Tuần sau thì mình làm chi hả? Ai nhắc lại tuần sau làm chi? Dạ ôn tập, dạ tự học ạ. Rồi các em nhớ là tự học thì các em xem ở trong tài liệu những chỗ nào mà không có rõ là các em ghi lại cho cô biết chưa, để đến ngày mà cô ôn tập thì là các em có thể đặt câu hỏi cho cô để mà cô giải đáp cho các em hết. Dạ. Ok. Dạ cô nữa, tuần sau mình không học nữa cô. Dạ không học honor. Ó tự học đấy. Dạ. Dạ cô. Ok, dạ. Được chưa các bạn? Rồi Hòa My điểm nhân xong cho Hòa My ơi.